xưởng này. Quên mất hôm qua ngày nghỉ cả xưởng nghỉ quên mất không được báo cho em trước. Nó đi ở cái nhà đấy thế này thôi mà. Rồi cái bà đưa tôi đi. Thôi, ông khác từ đi, tôi không đi đâu. Tôi không muốn nhìn mặt cái Lan nữa. Bây giờ về tìm cái Lan làm gì? Tìm nó xem nó có mà cái tiền nào không thì mà giúp cho là hộ là để trả người ta rồi. Nhé, người ta không cho được 5 triệu tiền đấy mình à, mình cần trước mắt thì đi vay người ta thôi. Cũng có một mình làm sao nó biết về tìm cái nhà này. Chắc là cô là mà biết cái nhà này thì mới mà bảo nó, còn là rủ nó về đây ở hay là còn đưa nó về đây ở. Làm sao em biết được? Anh chỉ đối xử với nó tốt, làm sao nó đi khác đi ở thế này. Nhà cửa có ở đấy mà không dám ở, lại về đây ở cái lều này. Hôm nay ở nhà với bà nhá. Chị đi làm nhá, chị đi làm sớm nhá. Ở nhà với bà thì bà cho ăn nhá. Thấy chưa? Ở nhà ngoan nhớ chưa? Không được chạy nhảy linh tinh nhá. Cháu bảo đi làm chưa đi à? Đi không muộn. Cháu chuẩn bị đi làm đấy cô ạ. Cô ở nhà tí nữa cho cái bo ăn hộ cháu với nhá. Ừ. Lấy xe của cô mà đi. Với cháu đi bộ cũng được ạ. Đi bộ, đi xe cho nó nhanh. Vâng, để hôm khác. Để xe ở đây cô muốn đi đâu thì đi. Cháu đi bộ. Thế cứ đi đi, tí cô cắt cho nó pha sữa sẵn chưa? Có, cháu pha rồi. Ở nhà nhá, chị đi làm đây. Cháu đi cô ạ. Ừ. Ở nhà với bà thôi. Ôi, em ở nhà với bà thôi. Ở nhà với bà nhá, chị đi làm nhá. Ở nhà với bà thôi nhé. Ở nhà với bà nhá. Yêu quá. Bye bye nhé. Bye bye Kim ơi. Bát hả? Đấy. Chị đi làm rồi nhá, ở nhà với bà thôi nhỉ. May thật cũng bắt được con lợn về có bạn. Tôi bảo nuôi khi nào có người về nhận lại cho, nhưng mà bằng này ngày chắc người ta cũng không về tìm. Đáng yêu thật đấy nhỉ. Ừ. Uống vào bát đi, đây. Cho nó rộng nhá. Đây. Đây. Cái bọ ra đây. Đây. Nó đây. Đây là như ta đây uống đây. Đây đây đây. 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 Đấy. Ui dồi ôi. Yên nào. Mũi hay thật. Em ơi, nhà mình có bánh gì không? Em cho chị một cái hộp sữa nữa. Cho chị xin cái túi.
gái gọi là xin việc mà thấy chưa thấy về làm mấy ngày chưa có ổn không. Hôm nay họ làm việc sớm lắm nhỉ? Bây giờ vẫn còn sớm mà. Anh làm việc sớm đi nhỉ? Bọn anh làm không chỉ chưa làm. Cầm cả bánh mì là chưa ăn sáng à? Dạ em chưa anh ạ. Là sau chủ động là dậy sớm ăn sáng đàng hoàng phải đi làm mất sức khỏe. Mấy hôm thử việc thấy ok hết rồi. Qua có đi làm thử không? Hôm qua em có ra nhưng mà không thấy ai ở ngoài xưởng này. Quên mất hôm qua ngày nghỉ cả sở nghỉ quên mất không được báo về trước. Dạ, em có gọi cho anh nhưng mà không liên lạc được. Để có các cái tin qua. Công việc cụ thể cho dù có máy móc làm nhiều nhưng mà ờ, về cơ bản thì cũng để mà một người phụ nữ như em để làm cũng tương đối là vất vả. Nếu mà cảm thấy mà không không được thì anh sẽ tuyển một bạn nam để làm cái việc đấy thay em, xong là anh sẽ cho em làm cái kế toán kiểm kê sổ sách của anh. Vâng, cảm ơn anh. Về máy tính thì em cũng rất sơ qua một chút nhưng mà về cái công việc của anh ấy thì em cũng không biết là phải làm như thế nào. Em làm cứ vừa làm vừa có gì anh sẽ chỉ dẫn. Vâng, chuyên ngành của em cũng khác. Trong công việc mới này thì em cũng rất là mong anh sẽ hỗ trợ em, giúp em làm tốt công việc mới này. Không sao đâu, nói chung là chỉ cần em dùng được máy tính là ok rồi, thì anh sẽ từ từ bảo em, chỉ cần nhập dữ liệu. Vâng. Nhưng với công việc hiện tại mà em chuẩn bị làm ấy, thì là em sẽ làm ở đâu ạ? Làm ở đây hay làm ở đâu ạ? Nếu mà công việc của em thì là em sẽ có văn phòng riêng. Thì tất cả những khu vực này là chi nhánh của anh thấy 2-3 chi nhánh mà xưởng, đây là tất cả các dữ liệu mà anh cần đầu ra đầu vào thì với anh sẽ làm cái việc này. Đấy, còn trước mắt thì anh chưa tuyển được cái bạn nam ở cái vị trí đấy thì em sẽ hộ anh mấy ngày, khi nào anh tuyển được thì em về công việc chính của anh. Vâng ạ. Vâng, em cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã tạo điều kiện cho em có một công việc ở gần nhà để có thể kiếm thêm thu nhập. Chỉ cần em cố gắng, bởi vì bạn cũng phải nói thật là có rất nhiều người cũng hỏi về cái vị trí công việc, nhưng mà anh chưa nhận được về em về trước tiên là em cũng đã về
hỏi trước, hai là biết sơ bộ về em, thấy em cần một công việc cụ thể có thu nhập ổn định thì anh sẽ ưu tiên cho anh. Còn hợp đồng thì anh cũng soạn rồi thì anh lấy cho em xem để mà em xem là có hướng gì không thì em có thể ký hợp đồng. Anh là doanh nghiệp tư nhân thôi, nhưng mà để mà làm đảm bảo đúng pháp luật thì anh vẫn phải có hợp đồng làm việc theo quy định của nhà nước. Em đọc cho anh xem. Trong đó các điều khoản quyền lợi hết trong này. Anh ơi, theo cái hợp đồng này thì bên mình cũng được đóng bảo hiểm xã hội à? Đúng rồi, cái này là theo quy định của nhà nước, thì nếu mà anh là công ty tư nhân thôi nhưng mà đã sử dụng lao động thì bắt buộc phải đóng bảo hiểm theo quy định. Lương cơ bản không thấy đâu anh nhỉ? Em là sang bên kia. Đấy là sang thì lương cơ bản là như anh trả cho tất cả các xưởng đấy thì là các bạn phải kế toán đấy là trung bình là 8 triệu một lương cơ bản. Còn thêm phụ cấp và tăng ca thì trung bình các bạn đến một tháng này cũng thu nhập tầm từ 12 đến 15 triệu. Về cơ bản thì một tháng thì em làm phải đạt từ 26 ngày công. 26 công thì mới đảm bảo cái công việc. Còn em muốn nghỉ hoặc là có việc riêng thì em phải xin phép trước anh để sắp xếp. Còn tất nhiên là trong cái hợp đồng có quy định tương đối là nghiêm ngặt của công ty trên công ty, cho nên là em phải đồng ý và tạo điều kiện tốt để là công ty đồng ý. Và nếu mà em mà vi phạm hay là nghỉ ngang hay là trong cái điều khoản này không đúng cái điều khoản của anh không thể châm trước được, vẫn phải xử lý theo quy định của công ty. Theo cái hợp đồng này thì em thấy công việc kế toán ấy, nó khá là phức tạp về tổng số đầu ra đầu vào. Em sợ là mình làm chưa quen ấy. Thì em đang nghĩ là anh cho em xin làm ngoài một vài ngày trước để cho em có thể quen dần với cả số liệu hàng hóa mình nhập vào ấy. Sau đấy nếu mà em cảm thấy là có thể làm được thì em sẽ yêu cầu với anh. Thì nói chung là nếu mà anh xác định như vậy thì không sao cả, thì anh cứ để cái hợp đồng đấy thì em cứ đi thử từ công việc đi, xong đó anh dẫn em đi xem số xưởng gần đây thì em nắm bắt về cái địa hình, xong là để sau này công việc em thuận lợi hơn. Thế số xưởng của anh là có bao nhiêu xưởng ạ? Hiện tại là tại khu vực này có 3 xưởng mà cũng bán tiếng cũng không xa lắm, cách có vài cây. Thì mỗi xưởng là có một cái kế toán riêng ạ? Cũng có người kiểm kê nhưng mà để mà số liệu chung thì vẫn phải nhập về một đấy văn phòng riêng của mình. Còn là những cái xưởng khác thì anh cũng chỉ cho người để mà theo dõi và ghi chép, gọi là nhưng mà không nhập vào máy, chép xong là báo cáo số liệu hàng ngày nhập về văn phòng để mà anh mới tập hợp đầu ra đầu vào. Anh ạ, theo anh nói là anh có mấy xưởng như thế thì em cũng lo là mình sẽ không làm được cái công việc đấy. Tại vì số liệu nó cũng nhiều ấy. Không sao đâu, đây là em chưa quen việc em thấy ngại như vậy thôi, thực ra thì nó cũng không thể phức tạp lắm. Với lại em cũng có chuyên môn về
công nghệ thông tin, biết sử dụng máy tính thì anh tin chắc là em sẽ làm được, và anh sẽ có gì không hiểu thì anh sẽ hướng dẫn em được. Thôi được rồi, nếu mà em còn phân vân nữa thì các bạn tôi để hợp đồng đây. Trước mắt anh sẽ dẫn em đi thăm các xưởng để làm quen với môi trường. Xe máy Đây à? Đấy, ở cái nhà gùm gùm cái nhà hoang bên kia đấy. Đấy, cái nhà bên kia đấy. Cái nhà thế này thôi à? Đấy, Cái nhà nó hoang đi thế ở à? cái nhà đấy thế này thôi mà. Rồi, cái bà đưa tôi đi. Thôi, ông khác từ đi, tôi không đi đâu. Tôi không muốn nhìn mặt cái Lan nữa. Cái bà không đi, bà đây chờ tôi nhá. Con chặt cái gì. Bây giờ làm tôi mất mặt hết, không có mặt mũi nhìn anh em hàng xóm nữa. Lâu tôi mới đi. Để ông đi thì đi, không thì đi. Ông ơi! Đi từ từ thôi nhá, đi mò từ từ thôi. Đi nhanh nó thấy thì nó chạy đấy. Ông chưa được đi khuyên nó bao giờ. Ông thấy mồm giỏi lắm. Để cho ông đi một lần xem. Con khuyên được con gái cho tiền. đây là cơ sở một, sáng lên xe được vừa đi thì buổi chiều giờ xe được quay lại thì công việc tiếp tục họ em xem này. Đấy, em Thì Lan bảo đi làm không biết đi đến nơi chưa. Sáng nay bảo lấy xe đi thì không lấy. Đi bộ. Đi bộ vào qua đường tắt thì ở đây cũng chẳng biết làm cái gì. Buồn thật đấy. Nhớ con gái thôi đây. Con nó ngủ không quen nữa, ngủ cũng không say. Cứ cảm giác nhớ con gái ở nhà không biết có làm sao không. Lan ơi! Anh Cô sao về ở đây? về chơi thôi. Nhưng anh hôm nay sao lại vào đấy? Thế cái Lan đi đâu rồi? Cái Lan đi làm rồi. Thế bà mà bảo là ở đây cơ mà. Thế sao anh biết cái Lan ở đấy? Thì bà nó nói thì mới biết được. Bà còn mà ra đến tận ngoài kia, chỗ ngã ba kia chỉ đường mà. Ở cái nhà này mà. Nó đi làm rồi. Không ở nhà đâu. Thì lúc nào nó mới về? Không biết là bao giờ nó mới về đâu. Thế cô về đây lâu chưa? Vừa mới về thôi. Qua về. Thế hôm qua cô về không thấy nó ở nhà. Có mà hôm qua còn hai cô cháu ngủ ở nhà mà sáng nay nó mới đi làm thôi. Thế hôm nọ cái chuyện
Anh chỉ ép cái Lan cưới đấy, bây giờ giải quyết xong hết chưa? Xong cái gì, bây giờ còn nợ này. Thế người ta bắt trả tiền á? Cái này bắt trả tiền mà. Sáng bà cũng đi tìm nó, tìm vay tiền mà không được. Thế cái chỗ tiền xính lễ đấy bằng đấy, thế anh tiêu vào cái gì hết được? Thì cũng mua đồ linh tinh cơ mà, mua đồ để chuẩn bị thôi mà. Anh có dùng riêng thôi là tiêu mà là có gì đâu. Có chi cái gì đâu. Thế làm sao mà hết được, thế chưa trả được tí nào à? Chưa trả đâu. Thế nó không nổi giá được 15 triệu rồi. Thế bây giờ còn nợ bao nhiêu? Còn nợ 7 triệu nữa. Thế tổng là người ta lấy hàng 20 mấy triệu cả. Vâng. Thế bây giờ về tìm cái Lan làm gì? Tìm nó xem nó có cái tiền nào không thì mà giúp cho là hộ là để trả người ta rồi. Cái đấy theo em nghĩ á, tiền đấy á, vợ chồng anh chị khác nhận. Bây giờ anh chị khác đi tìm trả thôi, về tìm cái Lan làm gì? Em nghe nói á, còn anh còn đốt cả giấy tờ của nó hết rồi phải không? Thì con cái nói không nghe thì mà không đốt để làm cái gì? Thế anh có biết không, đốt cả cái căn cước công dân của nó, bây giờ nó đi làm lại không được đấy, không rút được tiền đấy. Nói Anh thì nó biết, không nghe. biết cái hậu quả của anh làm chưa? Tuy là con cái của mình thật nhưng mà anh cũng làm quá, đi làm thế này làm sao nên. Đấy, bây giờ ấy, nó đi làm thuê ấy, không có tiền. Đi làm căn cước thì bảo máy người ta hỏng thế này thế kia, còn chờ chưa làm được. Thì không đốt thì để cho nó còn lợi dụng, nó có ra giấy tờ nó đi đấy. Chẳng biết anh chị nghĩ kiểu gì. Theo em thì con cái đã trưởng thành như thế rồi, cho nó tùy tự suy nghĩ, nó đi đâu thì đi, đi làm cái gì thì đi. Nó đã gặp mặt mũi bao giờ đâu mà cứ ép lấy. Thế anh chị đi trả cái số tiền đấy, không biết nói thỏa thuận với gia đình bên nhà trai à? Cái đấy là hai bên gia đình khác thống nhất với nhau cái số tiền đấy, bây giờ bên mình khác chịu hết à? Thì nó cũng có thế này cô ạ. Vì con gái của anh không lấy con của người ta thì người ta không chấp nhận đâu, người ta phải bây giờ mình phải giả đủ người ta đấy. Vì con cái đó lấy của người ta thì không đến nỗi như thế đâu. Cái đấy là hai bên khác thống nhất cái số tiền đấy, bây giờ đáng lẽ bên kia cũng phải chịu một nửa mới phải. Anh chị cũng không biết nói à? Nói rồi. Tuy con của người ta mình cũng chưa gặp mặt bao giờ, nếu mà con của người ta cũng là người đứng đắn thì mình cũng nên tìm hiểu xem thế nào. Chưa gì đã nhận tiền xính lễ của người ta rồi, xong bây giờ ấy mình tự trả ấy. Thì cả tìm cái Lan chắc cũng không hổ đâu, có tiền nó cũng không, theo em nghĩ không hợp lý đâu. Anh dùng thì anh tự trả thôi. Cô biết cái gì mà cô nói như thế? Thế là tôi chi tiêu là làm đấy, tiền của người ta tôi chi tiêu chứ. Nhưng mà chắc là nếu không nhầm thế cô mà về mà binh cái lần mà rủ cái lần bảo cái lần ở cái nhà này mà. Đâu, cái đấy là cái Lan nó không có chỗ ở, nó khác về đây ở chứ, làm sao lại về trách em. Chẳng có em thấy thương nó thì em về chơi qua 1-2 hôm rồi em lại về chứ. Đây là cơ sở thứ hai. Mỗi nơi là có một cái máy đắp chân ạ. Đúng rồi, phải có tạm cân. Đây có tạm cân này, đây phòng làm việc riêng nhưng mà bạn về tí sẽ tổng hợp dữ liệu, nếu mà sau này mà em sẽ gửi lại cho em. Giờ dẫn em ra cái điểm số 3. Vâng ạ. Bãi này chỉ là điểm cân, xong là gỗ lại bị tập kết vào cái điểm lớn hơn, tập trung hơn. Thế cô có biết là cái lần mà mấy giờ nó về đấy? Em có biết đâu, đi làm họ tính theo ngày công, bao giờ xưởng người ta cho nghỉ thì nó về, em không biết.
Giờ nhỉ, thế này thì biết lúc nào nó mới về chứ. Chờ nó về, theo em nghĩ nó cũng không có cái gì tiền để đưa cho anh hỗ trợ nợ. Nó còn đi làm kiếm ăn từng ngày, lấy đâu ra tiền. Cô biết cái gì? Nó không có tiền, nó có tiền để mà cô biết à? Nó đi làm mấy năm trời mà. Nó phải có tiền chứ. Biết nó có tiền nhưng mà đấy lúc đấy em nói đấy, anh đã đốt cả chứng minh thư của nó rồi, bây giờ lấy đâu đi rút tiền được, tiền ở trong tài khoản kìa. Mà còn cái nói không nghe, anh không tức quá thì anh mới đốt chứ, không thì anh đốt làm gì? Làm cái gì thì làm, cái giấy tờ của người ta bằng cấp anh cũng đi đốt. Bây giờ họ làm lại vẫn được thôi nhưng mà phải mất thời gian nhiều lắm. Chẳng biết anh nghĩ thế nào mà lại đối xử với con cái như thế, em cũng chịu. Tao để ra là tao nói chứ. Thế cô còn binh cái Lan à? Em cũng không muốn xen vào chuyện gia đình anh chị đâu, chẳng qua em thấy làm như thế quá đáng quá đi em mới nói thôi. Đấy bây giờ lại làm cái chuyện đấy, tưởng là làm xong rồi bây giờ bên kia người ta đòi tiền đấy, cuối cùng lấy đâu ra tiền, cũng mình tự dùng hết của người ta, bây giờ mình lại tự làm về trả, tại vì đòi bảo cái Lan hỗ trả. Làm như thế em thấy không nên, cái gì không nghĩ trước nghĩ sau, bây giờ như thế còn phải trách em. Bây giờ có biết cách tính cách kiểu nào nữa. Có 2 con xe, mình bán một con nhưng mà bà lại không cho. Còn thiếu 5 triệu tiền thì cứ bàn bạc xong là đi vay anh em, chẳng nhẽ người ta không cho được 5 triệu tiền đấy mình cần trước mắt thì đi vay người ta thôi. Hôm qua bà đi rồi, sáng nay cũng đi rồi, vay không được. Thế hay là cô có cho mà anh vay nhỉ? Anh vay được 5 triệu. Em không có cái gì tiền, chỉ là có em cũng không cầm theo tiền em gửi ngân hàng, em chẳng cầm theo sau làm gì. Bây giờ người ta đòi rồi, người ta đến ngày giảm người ta rồi thì cho anh vay trước. Đây lúc nãy em nói đây, anh không biết đi nói với gia đình người ta, bảo là cái này cái tiền đấy bằng đấy triệu đấy, bây giờ anh chỉ đã trả được 15 triệu rồi phải không? Vâng, trả 15 Thế triệu còn rồi. 7 triệu nữa là anh đi nói khéo với nhà người ta xem người ta có thương lượng được không, bởi vì cái chuyện đấy là hai gia đình mình khắc thống nhất với nhau chứ con cái hai đứa đã gặp mặt nhau đâu. Bây giờ xem người ta có hổ được tí nào không, lỗi cũng do hai bên bố mẹ, theo em nghĩ là như thế. Thì không đâu là mà người ta đòi thì trả được 15 triệu thì người ta cũng nói rồi. Nói nhưng mà là không chấp nhận đâu. Vì con gái của anh là không lấy con của người ta. Thì người Biết ta rồi nhưng mà em không nói chấp ý em là nói là bây giờ cái tiền đấy là hai bên người già mình khắc thống nhất thôi, hai đứa trẻ chưa biết, thì bây giờ xem bên kia người ta có bỏ được cái chỗ 7 triệu đấy không, gọi là hổ nhà mình, chẳng nhẽ mình khắc chịu hết à? người ta không bỏ đâu. Đâu là mà bà cũng xin rồi. Xin người ta rồi người ta không chấp Thế nhận thì như đi thế. tìm vay đi, đi tìm làng xóm xong nhà có cái gì thì bán đi Nếu không được để đi mà trả cho người ta đi. không được, anh còn 2 con xe có thể anh bán một con này. Chả bị làm gì. Giải cho nó xong chuyện này. Làm thế nào thì làm đấy, anh cũng như thế thì anh cũng được một bài học đấy, con gái của mình đẻ ra không phải mình đẻ ra nuôi lớn nên người, bây giờ mình nói cái gì người ta cũng nghe đâu, bây giờ nó khác rồi, không như ngày xưa nữa. Người ta phải tìm hiểu nhau yêu nhau xong như thế nào người ta mới đến đến hôn nhân chứ, đương nhiên đùng đùng ép người ta cưới, bây giờ xảy ra như thế mình tự chịu thôi, biết làm thế nào. Đây, cô có tiền đấy. Cô vừa mà đi có tiền vừa đi gửi ngân hàng đấy. Mà tôi vay 5 triệu cũng không giúp được. Ra nhỉ, thế này nào. Không biết tính kiểu nào.
cơ sở số 3. Đấy, còn hôm nay anh chủ yếu là dẫn em đi thăm các cơ sở để làm quen. Rồi, còn tới đây nếu mà em xác định làm thì em sẽ làm ở trong này, em sẽ làm cái văn phòng cho này, có cái phòng vào trong này, em làm việc trong này. Có thể bây giờ em có thể ra thăm bãi. Ở bãi này nhiều gỗ to nhỉ? Khu đất này rộng anh nhỉ? Đúng rồi. Cả ba cái cơ sở đều là anh quản lý hết là anh? Đúng rồi, hiện tại là cả 3 cơ sở này là toàn quyền anh quản lý. Một ngày ở đây là tập kết được rất là nhiều gỗ nhỉ? Đúng rồi, đây là vùng nguyên liệu cho nên là nguồn gỗ nó rất là dồi dào. Anh ơi, mình làm công việc này thì là làm theo giờ hành chính 8 tiếng là như thế nào ạ? Đúng rồi, em làm theo giờ hành chính. Còn có lúc tăng ca thì anh sẽ tính thêm. Còn việc ăn uống thì như thế nào anh? Ăn uống thì ở công ty thì có người nấu ăn, nếu mà em đi lại phương tiện thì em có thể là lại công ty ăn vào những cái bữa chính. Vâng. Còn đến giờ nghỉ em có thể về. Vâng. Mà anh toàn thấy em đi bộ này là em không có xe, hay là em có đi xe không? Dạ em đi được xe nhưng mà em không có xe thôi anh ạ. Cái này thì hơi bất tiện nhỉ. Đi lại cần đi làm sớm lúc cái này nọ với cần nhanh ấy thì em sẽ phải bố trí một cái xe để đi lại, với phương tiện để đi lại cho nó thuận tiện hơn. Còn cứ không đi bộ như này thì không đảm bảo công việc được. Vâng, em nếu mà làm công việc này ấy, thì em cũng sẽ cố gắng tạo điều kiện để mua một cái xe đi làm. Phải cần một cái xe để đi lại, nếu mà khó khăn quá thì bảo anh. Còn đối với anh ấy thì anh sẽ không thường xuyên có mặt ở tất cả các điểm máy ở công ty này đâu. Thì anh chủ yếu là điều hành công việc trên hệ thống. Còn em mới làm thì chưa quen thì chắc chắn là có nhiều vướng mắc thì có thể là gọi điện trực tiếp cho anh trao đổi về công việc. Về chế độ tiền lương ấy, thì hiện tại em chưa ký hợp đồng ấy, thì anh có thể trả cho em theo ngày hoặc theo tuần. Vâng. Em thì thế nào cũng được. Nhưng mà hiện tại thì em cứ thử việc vài ngày trước đã anh ạ. Ok, để cho em cứ thử việc đi. Đấy là anh dẫn em tham quan các xưởng để làm quen đâu. Bây giờ là anh dẫn em đến cái cơ sở số 1 kia để tiến hành công việc. Em vẫn còn chưa ăn sáng à? Thế là chị chủ ăn đi để anh chờ. Dạ thôi anh ạ. Bây giờ mình cứ đi vào trong xưởng đầu tiên để làm việc. Xong mình sẽ ăn sau. Tôi biết chắc chắn là cô đưa cái Lan về đây. Cô không đưa cái Lan về đây thì làm sao nó biết về đây ở cái nhà này. Cái chuyện đấy làm sao em biết được? Em cũng ở cách xa nó cơ mà. Thế anh chỉ đuổi nó đi, nó không có đường ở, nó chẳng không biết đi tìm à? Sao lại bị trách em? Nó một mình làm sao nó biết về tìm cái nhà này. Chắc là cô là mà biết cái nhà này thì mới mang bảo nó, còn là dù nó về đây ở hay là còn đưa nó về đây ở. Làm sao em biết được? Anh chỉ đối xử với nó tốt, làm sao nó đi khác đi ở thế này? Nhà cửa có ở đấy mà không dám ở, lại về đây ở cái lều này. Em còn thấy thương cho cháu. Cô biết là cái Lan bao nhiêu tuổi chưa? Thế nó có đủ tuổi rồi tôi mới ép nó để lấy chồng. Anh phải nói như thế nhỉ? Biết là nó có tuổi rồi, đến tuổi lấy chồng rồi, nhưng mà cũng phải cho nó tự tìm hiểu chứ. Ép quá, ép bằng mấy nó cũng thế thôi, nó không lấy đâu. Không phải là em bênh, nhưng mà em thấy anh làm chuyện này không nên thế nào đâu. Con cái mình đẻ ra cơ mà cứ đẻ ra là quyết mình quyết cái gì nó theo à?
Em đã nói rồi, thời buổi gì rồi, bây giờ anh cứ áp đặt con cái như thế. Thì anh để ra anh nuôi lớn, không phải cô nuôi lớn đâu. Anh nuôi lớn đủ tuổi rồi, cùng tuổi lứa tuổi của nó thì người ta lấy chồng hết rồi, có con có cái rồi. Biết rồi, nhưng mà em ý là em muốn khuyên anh đừng nghĩ cái chuyện đấy nữa. Thời buổi bây giờ người ta khác rồi, không như ngày xưa nữa đâu. Người ta khác nhưng mà trong đó đây con của tôi, không phải con của bà cô đâu. Không nói nữa. Để anh muốn nghĩ nào thì nghĩ thôi. Không ngờ hôm nay về đây chơi lại anh lại mò vào đến đây, mất cả hứng. Thế tôi về tôi mới tìm con cơ mà tìm cô đâu. Tôi biết con ở đây rồi mà bà bảo con ở đây thì tôi mới về chứ. Thế không thấy thì anh đi Bây giờ về tôi về đi. thì cô ở đây. Bây giờ ở đây cãi nhau làm gì? Em ăn sáng đi chắc là đã được về không về đấy. Đây là nhân viên mới nên là em vừa làm vừa bảo nhé. Đây công việc cụ thể là anh cũng sẽ phải đến. Có gì thắc mắc là công việc của mình cũng Anh ấy đã đưa mình đi xem mấy cái xưởng gỗ, thì xưởng nào cũng có rất là nhiều gỗ. Mình thì không hiểu về gỗ, và mình nghĩ là về nhập số liệu đầu ra đầu vào rất là khó khăn. Thôi tốt nhất bây giờ mình cứ xếp lại cái gỗ này ở làm việc ở xưởng này trước, thì có thể hiểu thêm một chút về lâm sản, thì chắc là có thể làm được cái kế toán. Chứ tình hình bây giờ mình vẫn chưa hiểu gì thì mình sẽ chưa thể làm được.
Chắc cái Lan nó không về đâu. Sáng nay đi thấy bảo này, nếu mà lười về thì nó ăn mì tôm ở ngoài thôi, chắc không về đâu. Sao cô lại nói thế? Cô nói mà là một tí nó về cơ mà. Nhưng mà nó đi làm xa cơ mà, xong đi bộ nữa. Chắc nó ăn ở ngoài, ăn gói mì tôm là được thôi mà. Có thấy nó về nữa đâu. Nó về giờ đây nó chẳng về rồi. Chẳng nói cái gì nhiều nữa. Quát cô phải mà là rú được cái Lan về nhá. Không rú được cái Lan về. Quát tối nay nhá. Cái Lan nó về đấy. Cô phải khuyên rú cho nó về nhá. Cô phải rú nó về. Không xong với tôi. Này, anh không được làm như thế đâu nhá. Tuy là em cô của anh thật nhưng mà em không có quyền khuyên cái Lan đâu. Kệ nó thích làm nào thì làm. Cái Lan nó ở cái nhà này nhá. Tối nay nó về nhá. Cô phải khuyên rú cho nó ở cái nhà này, phải khuyên rú nó về nhá. Không thì không xong với tôi đâu nhá. Sao anh lại nói như thế nhỉ? Nó về không về là quyền của nó chứ. Cứ phải trách em làm gì nhỉ? Em chỉ về chơi thôi mà. Không có cô mà khuyên rú nó không về đây à? Nó không về đây ở à? Thế anh có nhìn thấy em làm như thế không? Không làm thế đâu mà mình nó có biết cái nhà này à? Nó không bị ở đây à? Cái cô nó còn đưa nó về ở đây đấy. Là thật đấy nhỉ. Đi về đi, tốt nhất đi về đi. Đừng có ở đây mà nói nhiều nữa. Tôi chẳng nói cái gì nhiều hết. Ông không đưa được cái Lan về cho tôi, ông không xong với tôi. Mà ông cô được chừng đấy. Anh mới bảo là lúc nữa là xe đến, và đến giờ vẫn chưa thấy đến nhỉ. Làm công việc này công nhận cũng vất vả nặng nhọc, nhưng thôi mình phải cố gắng vậy. Lúc nãy anh Toàn bảo khoảng 30 phút nữa là xe đến mà sao không thấy đến nhỉ? Anh gọi điện xe chiều mới đến đây. Xe chuyển đến à? Phải thay đổi ạ. Giờ cũng muộn rồi, xe không đến kịp thế này thì làm thế nào hả anh? Thì em cứ về trước đi. Bây giờ là em đi về xong chiều em ra thì... Cứ nghỉ trước đi. Vâng, thế thì em đi về trước nhá. Mình cũng là cô ruột nó thật nhưng mà làm như thế cũng thấy quá đáng con. Nên lại quay về trách thế này thế kia. Lan Lan bảo về tôi thấy về cũng muộn. Là ăn cơm ở ngoài cũng không thấy điện. Nhà cũng có chuyện này chuyện kia, ra đây nghỉ mấy hôm về đây lại gặp cái ông anh ấy. Cái số mình đi đâu cũng gặp cái chuyện linh tinh vớ vẩn, nói còn không nghe nữa chứ, nói còn cái lời còn quay ra chửi mình, đá cả ghế đi. Đây cũng không phải là con đẻ của mình, chẳng dám nói cái gì nhiều. Qua cái ông anh về đây lại trách mình thôi. Lên đây đi. Thế đâu cô? Đi làm đây là
Đi vào trong này đi. Để cô nói chuyện cho nghe. Chuyện gì cô? Có chuyện đấy, vào đây. Đi vào đây. Đi vào. Đi đây này. Đây đây. Nãy cháu về có gặp ai không? Không, cháu không gặp ai đâu mà. Thế cháu đi đường nào? Cháu đi đường trên này này. Nãy Sao không? bố cháu vào đây. Sao lại bố cháu vào đây? Biết đâu, thế nghe nói bảo là mẹ cháu còn đưa đến cái chỗ đường ngã ba đấy, xong chỉ bố vào đây để tìm cháu. Vừa mới về được một lúc thôi. Thế bố vào đây tìm cháu làm gì cô? Bảo tìm mà cũng tìm cháu cái chuyện tiền nong đấy thôi. Bảo là hình như còn nợ nhà người ta, bảo 7 triệu hay sao đấy, bây giờ còn thiếu 5 triệu nữa. Xong là bảo về tìm cháu xong hổ trả cái chỗ tiền đấy. Cô cũng không biết đâu, nhưng mà cô thấy bố cháu làm như thế không nên, cô cũng khuyên một tí, bố cháu còn chửi cả cô. Quay ra hỏi xem cô có tiền không, cho bố cháu vay 5 triệu, cô bảo không có tiền. Mà thấy cô nghĩ cái tiền đấy cô có cho vay thì cũng được thôi, nhưng mà cô không thấy hợp lý cho lắm. Cô cũng có, cô cũng không cho. Tại sao bố cháu lại có thể làm được như thế? Bảo là bố cháu còn về còn tức còn đá cả cái ghế, xong là nói bảo là nếu mà cháu đi làm về thì phải bắt cháu đi về, không xong với bố cháu đâu. Chẳng biết ông còn định nghĩ làm cái gì nữa, cứ trách cô bảo là do cô đưa cháu về ở đây, mà cô cũng cái bảo không phải cô đâu đấy, cháu tự tìm về ở thôi, mà ông có nghe đâu. Thế bây giờ cháu phải làm thế nào hả cô? Cô cũng không biết đâu, nhưng mà thấy bố cháu cũng làm căng lắm, bảo là nếu mà không được thì về nhà. Cái nhà mà có 2 cái xe máy à. Vâng. Thế bảo định bán một cái, nhưng mà mẹ cháu lại không cho bán. Nhưng mà theo cô nghĩ nhà cũng có đến nỗi đâu, nếu mà người ta đòi thật thì đi vay trước, xong là trả cho người ta cho xong đi, xe còn để mình đi lại thôi mà. Không ngờ hôm nay cháu đi làm, cô ở nhà một mình lại gặp chuyện như thế. Thực sự cháu không thể hiểu nổi bố mẹ cháu đang nghĩ gì nữa. Cô cũng có biết đâu, cô đang ngồi ở đây thấy bố về đến gần đến cửa gọi con, xong rồi thấy gọi Lan ơi thế này, cô mới giật cả mình. Ở đây có ở lâu không cô? Lâu, ngồi lâu lắm, ngồi chán xong lại ngủ ở đấy, còn chắc còn say mà. Xong là cô bảo là cháu không về đâu, chắc ăn cơm ở ngoài, xong ông mới tỉnh, xong ông mới về, ông mới đá cả ghế, xong ông mới đi về. Vừa về được một lúc thôi mà. Nếu mà cháu qua đường này thì gặp, mà chẳng qua cháu qua đường trên không gặp. Chắc xe máy ông để bên kia không, ông mới qua đường này. Thật là khó xử quá cô ạ. Bây giờ cô cũng thấy thương cháu, nhưng mà cô không biết nói thế nào được. Cháu nghĩ xem có nên về hay là không về, đấy cũng tùy cháu quyết định thôi. Cô cũng không biết làm thế nào được. Cô ạ, bây giờ cháu mà về thì chắc chắn là bố mẹ cháu lại ép cháu cưới lần nữa. Cháu không về đâu. Đấy cô cũng nói rồi, bảo là cái tiền sính lễ đấy bằng đấy triệu đấy là hai bên khác thống nhất, đem tiền về xong bên này cũng nhận thôi. Bây giờ hai cháu cũng chưa gặp mặt nhau thì tốt nhất là bên kia người ta cũng thông cảm cho, cũng hổ một phần. Mà bảo không nói đâu, bảo người ta bắt trả bằng hết, mà không biết họ nói kiểu gì. Cô cũng chưa gặp mặt gia đình bên đấy bao giờ. Đấy cô cũng nói thôi, cô cũng không nói gì đâu. Cô cũng nói kể cả gia đình bên đấy, con của người ta cũng là người đàng hoàng, nhưng mà cũng chờ hai đứa tìm hiểu kỹ càng đã, vội vàng quá. Cô cũng biết là bố mẹ cháu muốn cháu lấy chồng gần thì sau này còn già còn ở gần bố mẹ, cũng nghĩ cho cháu thôi. Nhưng mà cái chuyện này cũng chưa tìm hiểu cái gì mà đã sồn sồn làm như thế. Bây giờ lại bên gia đình bên đấy lại bắt trả tiền. Giờ cô cũng không biết nghĩ thế nào.